The meditation as Westerners know it, cái thiền mà người Tây phương ta biết, and the majority of the people who practice meditation know of, đại đa số những người tu thiền, it's from the Hinayana meditation, theo cái thiền tông Phật giáo là của Nguyên Thủy. And what's the most prevalent form of Buddhist meditation out there, especially in Europe and in this country, is called metta meditation. Là cái phương pháp gọi là thiền metta. I don't know what Vietnamese for metta is, or does anyone know? Anyone heard of metta meditation? Yes, that's one. Very good. See, we're making progress. Yuya is the first time here too as well in our meditation class. Very good. Metta meditation. Yes. Metta is Pali for benevolence. It can be translated as kindness, compassion. Metta đó là cái tiếng Pali. Có thể dịch ra là khoan dung, cái thiền của từ bi. Okay. So the many forms of practices, basically this practice revolves around nurturing your mind of positive thoughts. Cái cách là luyện thiền có nhiều phương pháp, như là đại khái chung là đều chú trọng về tạo những cái tư tưởng, nghĩ những cái tư tưởng mà nó positive. What's positive thoughts in Vietnamese? Positive thoughts. Nghĩ về những tư tưởng mà nó tốt, lành, chứ không phải những tư tưởng nó tối đen. So and when these Westerners and most of the people practice meditation, đại đa số những người mà tu thiền theo tu phương pháp đó, they see very positive results, có những kết quả rất là tốt. Okay, and it's so good over the years because this meditation method has been around for a long, long time. At least if you talk to the British, they went to Sri Lanka and they study, they learn meditation from the Sri Lankans. Sri Lanka Buddhism, nhất là cái bên người Tây phương đó, người ta học về cái phương pháp thiền tại nhờ người Anh Quốc đó, qua bên Tích Lan học về Phật giáo Tích Lan, họ học về cái thiền của cái Phật giáo, và and they brought it back to, they translated, a lot of the scholars translated the Sri Lankan Buddhist teachings back into English. Họ dịch những học giả qua đó là họ dịch những sách về là tiếng Anh, and that's how the Europeans knew about the meditation. Vì vậy mà cái thiền nó được truyền về lại Âu Châu nhờ cái đó. And they practice meditation based on these Sri Lankan Buddhist methods. Dùng những cái phương pháp tu luyện bên người Tích Lan đó về thiền, and they got tremendous results. Và có những kết quả rất là tốt, tremendous results, and to the point where the scientists got into the study these results of meditation. Những cái độ như khoa học gia đó, người ta mới nghiên cứu về những cái kết quả của thiền. So the scientists, for example, from Stanford University, as well as throughout the great universities, big universities, throughout the world, thì những cái chỗ mà đại học đó, khắp tất cả thế giới này, ta nghiên cứu về thiền rất là nhiều. And they reported, họ khám phá rằng, in particular those who have practiced meditation for over 10,000 hours, họ khám phá là những người mà tu thiền hơn 1,000,000 tiếng đồng hồ, 10,000 tiếng đồng hồ. You realize how many hours that is involved? 10,000 tiếng đồng hồ. That's a lot more than most people meditate throughout their lives. 10,000 tiếng đồng hồ là nhiều dễ sợ lắm. You imagine every day we encourage you to practice meditation for 1 hour. Chẳng hạn như chúng tôi mà khuyên quý vị nên tu thiền mỗi ngày 1 tiếng đồng hồ. That's on the average, let's say 300 hours
per year. Như vậy là trung bình quý vị ngồi thiền khoảng những 300 tiếng đồng hồ một năm. For 10,000 hours, you need to do at least 30 years, over 30 years of practice, 3 decades of practice. Và quý vị muốn tu đến 10.000 tiếng đồng hồ thì quý vị phải luyện thiền tới 30 năm. That's a lot of hours. And when they measure, when they conducted scientific studies of these meditators, họ nghiên cứu những cái người Joseph, can you bring the boy outside and play somewhere else, please? Và họ nghiên cứu, những khoa học gia đó nghiên cứu. Jared, can you play somewhere else? Go outside, play. Thank you. He understands. Last month he would say no. Says progress. Tháng trước thì nhỏ này biểu nó ra ngoài chơi thì nó không đồng ý đâu, nó la nó hét. Bây giờ nó biết nghe lời rồi, có tiến bộ một tí. And they conducted, well, temporarily. They conducted studies of these people. So during meditation and after meditation, họ nghiên cứu những người đang lúc thiền, những người kinh nghiệm đó đang lúc thiền và sau khi thiền. What happens to the brain waves? Chuyện gì xảy ra cho những cái làn sóng của cái óc của họ. And they discovered very, very significant results. Họ khám phá rất là đặc biệt. For example, they realized that these people are able to increase the heartbeat. Thì họ khám phá rằng cái tim của họ đập mạnh hơn. Meaning that blood circulates a lot faster throughout the body through meditation. Có nghĩa rằng cái máu nó lưu thông mạnh hơn khắp cơ thể khi mà quý vị thiền. And after meditation as well. Sau khi thiền cũng vậy luôn nữa. So it has significant results on your health. Có nghĩa là nó có ảnh hưởng rất là tốt cho cái sức khỏe của quý vị. Right? Number 2, lý do thứ nhì, cái khám phá thứ nhì. They find out that these people by practicing metta meditation, khi mà tu cái thiền metta đó, they are able to better be able to see from other people's perspective. Họ khám phá rằng là khi thiền metta đó thì những cái người thiền sinh đó có thể nhìn với cuộc đời, nhìn với cái khía cạnh của người khác, về cái quan điểm người khác. So that's where compassion, benevolence comes in. Cái đó là cái phương pháp mà metta nó lợi đó, cái khoan dung nó lợi cho đó. Mình thông cảm người ta hơn, mình có thể nhìn với quan điểm người khác. So you are able to sympathize with others and see from their perspective. Okay? And that to me is a very significant result. Cái đó là một cái lời rất là lớn lao cái mình nghĩ cho coi. We live in society, mình sống trong cái xã hội này. Excuse me. And in order to exist in society and function well in society, trong cái xã hội này, sống trong một cái cộng đồng, thì muốn sống một cách thỏa mãn, thì chúng ta phải cần thấy với cái tư tưởng thông cảm người khác và thấy với cái tư tưởng người khác. You must be able to sympathize, have empathy with others' suffering, and to be able to see from their perspective. Right or wrong? So this is a magical meditation. Đây là cái đặc biệt của cái thiền. You just do it and naturally develop these abilities. Quý vị chỉ thiền thôi, tự động quý vị sẽ có những cái khả năng như vậy. You develop these abilities by yourself. Okay? And they also find out that by studying the brain waves of these people who meditate,
Rồi các khoa học gia khi mà các vị đó mà nghiên cứu về những cái làn sóng óc á, của những người tu hành đó, người luyện thiền mà lâu năm đó, they find out that they also develop this ability that's very, very special. Họ có một cái khả năng khác nữa mà rất đặc biệt. They say that these meditators react, they develop the ability, họ có cái khả năng to react, to not react to, để mà không phản ứng. Let me restate this for you again, repeat this for you very clearly for you to understand. They have the ability not to react to stressors and inflammations. Họ có cái khả năng mà không có phản ứng với những cái sự inflammation, là bị người trong cơ thể khi bị bệnh hoạn nó bị sưng, nó bị đốt ở trong đó. Inflammation, what's inflammation in Vietnamese? I don't know what that is. No one knows? Okay, inflammation. There you go. And stressors and things that cause inflammation inside your body, meaning it's harming your body, hurting your body, as well as creating stress on your mind. Tức là nó có ảnh hưởng tới mình phản ứng về những cái cơ thể mình nó bị đau đớn, và cái óc mình nó bị khủng hoảng. So you have the ability now to not react adversely to physical pains and mental pains. Thành ra khả năng mình ít phản ứng về cái sự đau đớn của cái cơ thể và cái đau đớn của cái tâm hồn. And therefore they concluded, vì vậy các khoa học gia mới phán rằng, and they concluded that they are better able to deal with, thành những cái người mà tu thiền này, các khoa học gia khám phá ra họ có thể đối phó với những cái loại bệnh này tốt hơn. They're able to deal with these types of diseases much better than the people who do not meditate. This is scientific research, okay, not my imagination. Cái này là do những khoa học gia báo cáo, anh phải thầy bịa chuyện này đâu. So they're able to deal with heart diseases better. Họ có thể đối phó với những cái kháng cự với những cái bệnh tim tốt hơn. What else? They're able to deal better with diabetes. Họ có thể đối phó với những cái bệnh tiểu đường tốt hơn. And one more thing, một cái bệnh khác nữa that many of you don't realize, và những đại đa số quý vị không biết. It's rampant throughout the world. Cái bệnh này nó khắp hết tất cả cái thế giới này. What is it? Depression. Bệnh chán đời. So many people are down with depression. Biết bao nhiêu người bệnh depression, and they don't even know it. They live their entire lives without even knowing it. Họ sống cuộc đời của họ mà không biết luôn. Dễ sợ không? I can watch these famous people, they movie stars and politicians and so on. Những cái người mà minh tinh màn ảnh minh tinh trên đàn ảnh màn ảnh, hoặc là những cái người nổi tiếng, chính trị gia nữa. I can see they're depressed. Họ thấy họ bị bệnh chán đời. They don't even know. Họ không biết luôn. Okay, so in conclusion, meditation is very good for you. Lại cái nói cho quý vị biết là khoa học gia khám phá rằng cái thiền rất tốt cho quý vị. Okay. So then the next question you should be asking me, then quý vị không biết hỏi thầy thì tự hỏi cho nó có chuyện để mà nói. Tại sao thầy không dạy thiền metta? Why I'm not teaching metta meditation? Right? It's so good. Why aren't we teaching it? Nếu mà cái thiền metta nó tốt thì tại sao mình không dạy cái đó?
Tại sao thầy cũng vậy? Thiền Xuân, why aren't we teaching metta meditation? Why didn't I tell you to teach metta meditation? Why not? Because chant is far better. Tại cái thiền tông đại thừa mình hơn metta meditation nhiều, không thể tưởng tượng được. So much better than metta meditation. Chant is so much better. Cái thiền tông đại thừa nó cao minh hơn metta meditation. It produces much quicker results. Nó tạo kết quả nó nhiều hơn. Can you imagine if you lay people, nếu như quý vị mà người tại gia đó mà phải ngồi thiền tới 10.000 tiếng đồng hồ đó, thì quý vị phải tốn ít nhất là 30-40 năm mới tới cái trình độ đó. It would take you at least 30 to 40 years to get there. By then, you have given up already. Trước đó quý vị đã bỏ cuộc lâu rồi. Right? No one has that kind of time. Không ai có đủ thời giờ như vậy. And usually people who learn meditation is because they have problems. Những cái người muốn học thiền thường là tại người ta có vấn đề người ta mới học thiền. They can't wait for 30 or 40 years before they see results. Không thể là đợi 30-40 năm mới thấy được kết quả khả quan. Right? So what is the difference between chant and metta meditation? Thành cái thiền tông với khác thiền metta là chỗ nào? Chant. One form of chant is reciting a Buddha's name. Một cái phương pháp thiền gọi là niệm Phật. Okay? That is, you recite this Amitabha Buddha's name, seeking rebirth to the Pure Land. A very, very popular practice in with the Asians. Bên cái người Phật giáo, người Á Đông có phương pháp, pháp môn tên là pháp môn tịnh độ là niệm Phật. You say Amitofo, Amitofo, and that's how you concentrate on the name. Mình chỉ niệm Phật, chú tâm vào cái hồng danh của Phật thôi. Okay? That's a form of meditation. Đó một cái loại very, very famous, rất là nổi tiếng. Okay? Doesn't matter. You can be lying down, you can be sitting, you can be, walking. Quý vị có thể ngồi, có thể đứng, có thể nằm mà vẫn niệm Phật được như thường. Very, very popular. Okay? So all you do, you concentrate on that name. Amitofo, Amitofo, Amitofo. Chỉ cần chú tâm vào cái đó thôi. You don't need to do anything else. Không cần làm gì hết đó. Rất là hữu hiệu. Very effective. Okay? And then, so you can say that the trademark of that Buddhist form of meditation or Pure Land meditation is just reciting the Buddha's name, Amitofo. Thì có thể nói rằng những người tu tịnh độ có thể nói mà làm một chuyện duy nhất thôi là niệm Phật thôi. All they have to do is recite the Buddha's name, right? When they get angry, Amitofo, okay? Và nổi giận lên là niệm hồng danh Phật, Amitofo, okay? For the non-Buddhists, những cái người mà không có theo đạo Phật, okay? For example, the Catholic, I would highly recommend that they recite Mother Maria. Okay? Những cái người mà theo Công giáo chẳng hạn thì thầy khuyên họ là niệm mẹ Maria, okay? Because Mother Maria also has tremendous power, the same power as Amitabha Buddha, by the way. Mẹ Maria bên trong Quốc giáo đó cũng có cái hiệu nghiệm nó cũng giống như là hiệu nghiệm bên A Di Đà Phật của mình vậy đó. Very, very powerful. This is a well kept Catholic Catholic secret that we Buddhists know about. Okay. That's why it's called Catholic secret, because very few Catholics know about it. More Buddhists know about it than Catholics know about it. Cái này ngoài cái bí mật bên đạo Công giáo, tại vì bí mật là tại vì
Vì nhiều người Phật giáo biết về cái đó nhiều hơn là người Công giáo, mới gọi là bí mật. Okay? Try that and you see. Mother Maria, that's all you do. Mother Maria, Mother Maria, Mother Maria. Concentrate on that. Chỉ cần chú trọng vậy thôi. Okay? Is that clear? When you teach people and they say, I'm Catholic and so on, then one thing, they're lucky. The Catholics are very, very, very blessed. That's why they have in their ranks, there's someone called Mother Maria. Very, very powerful. Okay? They should take advantage of it. Okay? Thành thầy khuyên cái mấy người mà học trò thầy mình dạy thiền đó, mà gặp cái người họ thiền sinh mà muốn mà theo đạo Công giáo đó, mà họ không muốn, mình không muốn đồng chạm vào về cái tôn giáo đó, thì thầy khuyên ta dạy nó đọc nên niệm cái hồng danh của ngài Đức Mẹ Maria. Okay? Is that clear? Try it at least. Thử đi. Okay? And you see the results. So you recite one name, this person's name, this advanced being's name called Mother Maria or Amitabha Buddha. Thành cái mình niệm cái hồng danh là Đức Phật hoặc Đức Mẹ Maria, một cái đấng thiêng liêng. Very, very, very advanced being. Okay? And you merge yourself with that thought. Cái vì khi mình niệm Phật như vậy, cái vì bỗng nhiên để cái tâm hồn mình nó vào cái tên đó. You merge, become one with the person that you're reciting. Thành cái phương pháp là cái vì đặt hết tất cả cái tư tưởng, tâm tư của mình vào cái đấng thiêng liêng mình đang niệm thôi. Is that clear? That's the process. It works very well. So that when you do that, nên khi quý vị làm như vậy đó, when you don't feel good, khi quý vị đang cảm thấy you feel depressed, cảm thấy chán chường, you recite that, you put your mind away from your thoughts, your negative thoughts. Nên nó có hiệu nghiệm tại sao? Khi quý vị đang cảm thấy chán chường, cái tư tưởng mình đang khó chịu, thì bỏ tư tưởng nó vào cái tư tưởng cái đấng linh thiêng, thì nó sẽ giải vây cho quý vị. If you put your mind into a enlightened being like Mother Maria or Amitabha Buddha, you attain relief, mental relief. Quý vị được cái sự giúp đỡ trong cái tâm thần của quý vị ngay lập tức. Is it clear? That's why it works very well. Thành nó rất là có hiệu nghiệm. Immediately, you put your mind into that. Chỉ đặt hết cái tâm mình vào đó thôi. You forget about what's bothering you. Quên những cái gì đang làm mình khó chịu, đang làm mình khổ sở. Is it clear? Your worries, your hurts, your feeling, your pain. Okay? Forget about it. Just recite the Buddha's name or recite Mother Maria. Okay? Merge yourself into it. Chỉ bỏ tất cả tâm tư mình vào cái hồng danh đó thôi. And you see the results. Very quickly. Nó rất là lẹ. Okay? What about chant? Còn cái thiền sao? What the purest chant? Những cái người mà theo cái thiền tông mà chánh tông thì làm gì? What is the one thing they do? Họ làm cái gì? Does anyone know? I bet you most people practice chant don't even know. Thầy cam đoan cái gì? Đại đa số những cái người mà tu thiền không biết trả lời được cái này. Làm một chuyện thôi, they do one thing. Là cái gì? Xiển Xuân, what is it? You. I don't have the monks here anymore. Mấy ông tỳ kheo gửi ông đi hết rồi. We send the monks out to all the temples already, studying. So now I'm left with novices, vì chỉ còn mấy cái người sa di ni thôi. So you, left home people, what is the one thing in a chant school that we do that says this is chant? Một cái phương pháp bên thiền tông mà quý vị làm như vậy, đây là đang tu thiền thôi. What is it? Drop it. Okay. Drop it, meditate. That's two then. Ông nói là xả mà thiền. Thầy nói cái đó là hai rồi. Vừa xả và thiền là hai rồi. Yes, Xiển Xuân, what is it? Xiển Xin, what is it? Concentration. Chú tâm. Metta also, chú tâm.
Yoga also chú tâm. Mình cái yoga nó cũng là chú tâm, right? Studying is chú tâm, mà học cũng là chú tâm. Session, what is it? What? Excellent. Ngồi xếp bằng. Cross your legs. Train yourself to sit in full lotus. Ngồi Vikikia. That to me, that is a secret of Chan. Cái đó là cái bí mật của thiền tông mình. If you want to get healthy, cross your legs. Quý vị muốn khỏe, xếp bằng. Okay? You want to you feel better, cảm thấy mệt mỏi chán chường, xếp bằng. Cross your legs. And when you cross your legs and it hurts, xếp bằng nó đau chân. Okay, your legs are up in the air like this, cái chân nó vòng lên như vậy, ngồi tí vài phút, 1 phút nó đau, and you sit with less than 1 minute, it hurts so much. What do? Keep crossing your legs. Mình xếp bằng chân nó đau, chân nó vòng lên nó đau vậy sợ. Làm gì bây giờ? Ngồi tiếp. As long as you continue to sit, to endure the discomfort, cứ tiếp tục ngồi để chịu đựng cái đau, cái khó chịu đó. That is Chan. Cái đó là cái thiền. Dễ sợ không? Isn't that amazing? One thing alone, chỉ làm một chuyện thôi. You keep on working at it. Mình chỉ luyện như vậy thôi. You sit, cross the legs. If it hurts, you cross the legs a little bit longer and longer and longer. That is how you improve your Chan skill. Your Chan skills improve. Thành ra cái thiền tông, bí mật trong thiền tông là vậy. Khi mỗi lần ngồi kiết già mà đau chân, ngồi không được thì ngồi thêm một tí, ngồi thêm một tí mỗi lần. Thì như vậy tự động mình tiến bộ. That's when you improve. You don't need to sit through 30 years of practice of metta meditation before you see results. Nếu quý vị chịu khó mà làm như vậy đó, thì quý vị không cần phải ngồi tu 30 năm theo metta meditation mới thấy kết quả. You will see results within months. Quý vị sẽ thấy kết quả ngồi trong vài tháng rồi. 2-3 tháng là cái kết quả ngay lập tức. That's why we teach Chan. We don't teach metta meditation. Vì vậy, chúng tôi mới dạy thiền, chứ không dạy metta meditation. Okay? You have to do it. Then you see results. Làm sẽ thấy kết quả. Questions? Ai thắc mắc gì không? Why is that? Tại sao như vậy? We are creatures of comfort. Chúng ta là thích thoải mái. Am I correct? We work so hard all day. Mình làm việc cả ngày rồi. Why would you want to make it harder for yourself? Mình phải làm cực khổ thêm làm cái gì? We work hard. If the average person puts in 8 hours, 10 hours a day at school or at work. Đi học hoặc là đi làm việc 8 tiếng, 10 tiếng một ngày. Okay? It's hard. It's tough on you. Nó mệt mỏi lắm. You go home. Why would you want to endure more discomfort? Tại sao mình phải chịu, mình ngồi thiền chỉ để cực khổ nó khó chịu hơn nữa? What for? In order to repair the damages to the body and your mind that you spend at work, that occur at work. Quý vị phải chịu khó ngồi thiền tại vì để mà chữa lại cái bình hoạn và cái tâm và cái thân của mình, vì mình làm việc 8 tiếng, 10 tiếng một ngày. Every time you put in 8-10 hours of work, you're hurting your body and you're hurting your mind. Quý vị đi làm việc như vậy, quý vị đang hại cái cơ thể, quý vị đang hại cái óc của quý vị. Còn không thiền á,
thì cái bệnh nó không có được giải quyết. You don't meditate, you don't do anything about it, your body gets worse, your mind gets worse. Is it clear? Yesterday we went to Costco. Ngày hôm qua chúng tôi đi, our group, we went to this 6-7 of us, we went to another temple for a visit, and then we went to Costco for a temporary stop. Ngày hôm qua chúng tôi tới cái chùa, một phái đoàn nhỏ nhỏ tới cái chùa khác, viếng thăm cái chùa khác, my master's temple, and we came back and stopped by Costco, and so it's very very crowded. Ở đó rất nhiều người. And the one thing I told the people who came with us, thầy giảng dạy cho mấy người đi theo với thầy. I said, look around, nhìn xung quanh coi. What do you notice? Thấy cái gì? People are frowning, are worried. Nhìn xung quanh mọi người, ai cũng lo âu, cũng là nhăn nhó. You can see in the face. Okay? Cái mặt họ nó lộ ra hết. Okay? They're so worried, lo lắng dễ sợ. They're unhappy, bất hạnh, thiếu cái hạnh phúc. Am I correct? You walk away from a temple or look around you. You see, this is how people are. Cuộc sống mọi người như vậy. That's how life is. It's so stressful. It is so unpleasant. That's why metta meditation really helps. Cuộc sống quý vị để ý như vậy, xung quanh mình đó, người ta khó chịu, khổ sở, dễ sợ, nhọc nhằn. Thành ra cái thiền metta nó rất là có lợi. You know? And then I laughed, I said, look at us. Sao nói, thầy mới cười, thầy nói với cái nhóm người đi. See, do we frown? Chúng ta có nhăn mặt hay là không? Do we look around and say, we are special? Mình có tự ngạo không? Nhìn xung quanh người nghĩ là mình hơn người ta. We don't. We smiling, we happy. Cười, vui vẻ. Even 80-year-old, I have proof. Even cái bà cụ 80 tuổi sau nó cũng cười nữa. I took a picture just to show you. You can't see it well. It's on my iPhone. I took a picture and people were smiling. Cái nhóm của chúng tôi thì cười, ai cũng cười toe toét hết, vui vẻ với nhau. Okay? Whereas the people around us, they're frowning, they're looking around and say, what are you looking at? That kind of thing. Okay? So unless you're smart and take care of yourself, no one else can do it for you. Thằng kia phải biết khôn ngoan, sống phải biết khôn ngoan, phải biết tự lo mình, không lo thì không ai lo chứ vì được hết. You need to meditate, quý vị phải thiền. Okay. You need to have some form of practice. Quý vị phải có một cái làm cái gì. Whether you go to the gym hoặc là tới tập thể dục ở thể thao đường gym, go play football, your friend đi play soccer, your friend đi đá banh với bạn bè, you go practice yoga, luyện yoga, you practice martial arts, luyện võ, you practice meditation. You have to do something to take care of your body and your mind. Mỗi ngày quý vị phải cần làm cái gì đó để mà lo cho cái thân mình và lo cái tâm của mình. If not, you age faster, you die faster. Nếu không, quý vị sẽ già lẹ hơn và sẽ chết lẹ hơn, bệnh hoạn nhiều hơn. You have more illness. That's all. And this is so fundamental. I don't know why is that parents don't teach their children that. Cái này rất là căn bản. Mà thầy không hiểu tại sao bậc cha mẹ không dạy con cái chuyện đó. We as parents, cha mẹ lo cho con toàn. They worry about food, they worry about clothes, they worry about schools. Lo con cái toàn lo chuyện ăn uống, ăn mặc, nhà cửa thôi. They don't worry about what the fundamentals, maintenance of your body and maintenance of your mind. Phải dạy cho mọi người biết là cái căn bản của cuộc sống đó,
phải bảo tồn cái thân mình, bảo tồn cái tâm của mình. You go to school, đem con, dạy con, gửi con tới trường đó. Okay? Mình tới trường đó. You learn how to abuse your mind and your body. Cái việc đó vào học đại học đó, là cái việc học cái phương pháp, cách để mà hại cái cơ thể mình, hại cái thân của mình. And they call it success. Và ngoài cái đó là cái sự thành công. Think about it. Những người thông minh nhất, đại khoa học gia là toàn là những người mà không có mất cái sự liên lạc với cái xã hội. The greatest scientists are so detached from society. You thought about that? The smartest people, we call the so-called smartest people in our society, are so removed from society. Khi vì để ý chứ qua những người khoa học gia mà nổi tiếng nhất, giỏi nhất, thông minh nhất, mình nghĩ là gọi là genius. What's genius in Vietnamese? Thiên tài, okay? Thiên才. They are so removed from us. Họ với mình không có sự liên hệ nữa luôn. That's why they're so smart. Okay? And it comes to mind of a very famous scientist, and yet his body is degrading. Ngài nhé, con nghĩ tên một cái người khoa học gia mà rất nổi tiếng, người ta rất nhiều người khâm phục, mà cái cơ thể nó bị nát, nó bị hư hại rồi. He has no control his body, mà mất cái sự tự chủ của cơ thể mình. So there's an imbalance between brains and body. Nên có sự mất thăng bằng giữa cái óc và cái thân. That's why it happens. Is it worth it? Có xứng đáng hay là không? To him, yes. Cái người này đối với người khoa học gia là rất là xứng đáng. But to me, no. Đối cá nhân thầy nghĩ when there's an imbalance, something is wrong. Nếu có cái sự mất thăng bằng là cái sự không nên có. Or for the majority of us, còn như phần còn lại chúng ta đó, we look up to rich people. A lot of the Buddhists call Mr. Bill Gates as a bodhisattva. Như rất nhiều người Phật tử gọi là ngài Bill Gates because he's so wealthy, tại rất là giàu. So that's what most of us do. We sacrifice our lives to make a lot of money and to get rich. Đại đa số chúng ta hy sinh cái thân này để làm tiền, để làm giàu. And then what? Rồi cái gì? Become as rich as Bill Gates, giàu như ông giàu nhất của sư thế giới này. He's not the richest, by the way. Chắc chắn ông nó không phải giàu nhất. Thầy cam đoan cái gì? There are many more people are richer than him, but they hide their fortunes. Để họ giấu cái tài sản của họ. Nhiều người giàu cũng nhiều. But anyway, so you become rich and then what? Giàu để làm cái gì? What can you do with all the wealth? Có bao nhiêu tiền quý vị làm được cái gì nữa? What does he do? He gives it away. Mà ông giàu có biết ông làm gì? Ông phân phát nó ra. So look at the futility of life. Là cái việc cuộc đời nó vô lý dễ sợ. You ruin your health, you ruin your mind to make a lot of money and then to give it away. What for? Cái gì thấy cuộc đời nó thấy nó chuyện lạ không? Mình hy sinh cuộc đời mình, cái thân này, thí cái óc của mình để mình làm tiền xong để mà cho lại. Okay? And that's why from the Buddhist approach, đối với cái Phật giáo chúng ta đó, thì we feel that there are far more productive ways to spend our lives and our efforts. And chúng tôi
thì tin rằng có nhiều cái chuyện làm mà nó có ý nghĩa hơn, nó có lý hơn. Like, như, like what? Opening wisdom, mở cái trí huệ ra. What for? Mở trí huệ để làm cái gì? To do the right things, để mà làm những chuyện mình nên làm. Because why would you spend your entire life to find out the end of your life that, I could have done better. I should have done something else. Tại sao mình bỏ cuộc đời mình? Đến khi mình gần chết mình mới khám phá ra mình phí cuộc đời mình rồi. Okay? So in Buddhism, in Chan, we stress practicing in order to open the wisdom. Cái thiền đó, cái mục đích thiền đó là để mở trí huệ. If you have wisdom, you're able to resolve your problems. Quý vị mà có trí huệ, quý vị mới giải quyết những cái vấn đề mình cần giải quyết. Whether it's an illness, có thể là cái bệnh, okay? Whether it's making money, hoặc có thể làm tiền. Okay? Is it we need to solve it, we solve it. Những cái gì mình cần giải quyết, mình giải quyết được. For example, I'm most impressed with that young lady back there. Đối với thầy đó, là cái bà cụ sau khi, cái bà 80 tuổi sau khi, thầy rất là phục bà. Why is that? She did something that I feel I most admire. Nên bà cụ làm cái gì mà thầy rất là thán phục. What? Even though she struggled when she was younger, okay, mặc dù lúc trẻ nó còn nghèo dễ sợ lắm, cực khổ dễ sợ. What did she do? Làm gì? Even when she has struggled to make ends meet, trong lúc cực khổ làm để mà sinh nhai thôi đó. She spent the time to educate her children about right and wrong. Bà cụ bỏ thì giờ ra dạy con cái cho biết cái trái với cái phải. It's so important. Cái đó là cái căn bản của cuộc sống. It's fundamental to life. What's right and wrong. Okay? And if you stay on the right side of things, mà cái vị chịu vẫn sống trong cái đúng, then good things happen to you. Thì những cái chuyện tốt nó xảy ra cho mình. Okay? It's not about money, it's not about recognition, không phải vì tiền, không phải vì danh, vì lợi, mà cái đạo đức. It's about doing the right things. Okay? There's no need to seek. No need to indulge in greed. Mình không cần phải sống mà mình tham cầu. Okay? Because this is what the education system, that's the problem with the education system. Đây là cái tai hại của cái sự nền giáo dục hiện tại. They teach us to indulge in greed. Cái giáo dục đó nó dạy chúng ta nên tham lam, có quyền tham lam. Chan, we teach you slightly differently. Cái thiền là khác một tí. Dạy quý vị là nên tham lam cái tốt. We teach you to be greedy for the good things. Not just be greedy. Không phải tham lam. Greedy is not a good thing. But greedy for good things is a good thing. Tham lam không phải là tốt, là xấu. Tham lam là xấu, nhưng mà tham lam cái tốt á, là tốt. Yeah, she spends the time to teach her children. I'm so impressed with that. No matter how tough it is. Mặc dù nó khó khăn chừng nào, mặc dù thiếu thốn chừng nào,
vẫn dạy con cái phải cái trái. That's what you need to do. It's the best thing you can do for your children. Okay? How does she do it? Làm cách nào? She says, for example, tức cười ta nghe bà cụ kể mà phục dễ sợ. It says, when you're struggling and to make ends meet to feed your family, so you try different things, you know. Lúc mình sinh nhai mà kiếm đủ cách để mà sinh sống. And then she finds out that, you know, in order to make money, sometimes you have to cheat, sometimes you have to lie. Nhiều khi muốn sinh nhai, nhiều khi phải lừa gạt người ta, phải nói dối người ta. And she says, this is not good. I have to find something else and make a living without having to do this. Nhưng bà cụ nói làm như vậy không tốt. Thôi, chẳng ta mình kiếm làm cái nghề khác. Mình không cần đi gạt người ta, không cần cắp của người ta. That's how you teach your children. Đó là mới thực sự dạy con cái mình. By doing the right things. Not by talking alone. Không phải chỉ nói không mà chính mình phải làm. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? If you have no questions, I'm reminded it's lunch time because the lunch is ready. It's being offered at the altars. Đang cúng ngọ. Thành ra cũng tới giờ cũng khoảng tới nơi rồi. Thành ra thì ngừng lại ở đây. So I like to stop here unless you have any questions. Okay, and let's stop here and let's go to lunch. Chúng ta ngừng lại đây, sang đi dùng trưa. Okay, thanks for coming.